Vậy trước hết, chúng tôi cùng quý vị khán giả ở đây xin được kiểm tra năng lực của nhà nghiên cứu Hoàng Quảng bằng cách hỏi một số câu hỏi sau. Mong nhà nghiên cứu hãy chứng minh trình độ chuyên môn hiểu biết về thiền tông của mình trong việc thẩm định bộ sách thiền tông của soạn giả Nguyễn Nhân. Các câu hỏi như sau. Ý thứ nhất: nhà nghiên cứu Hoàng Quảng có được bao nhiêu năm nghiên cứu và tìm hiểu về pháp môn thiền tông của đạo Phật? Nhà nghiên cứu đã có từng thực tập pháp thiền này chưa? Thứ hai, xin nhà nghiên cứu Hoàng Quảng giải thích giúp chúng tôi danh từ thiền viện bắt nguồn từ đâu? Tu viện có từ khi nào? Đây có phải là của đạo Phật không? Thứ ba, các động từ kiến, văn, giác, tri trong kinh nói là muốn chỉ lên điều gì? Thứ tư, trong câu chuyện về lịch sử của Đức Phật có hình ảnh chiếc bát chảy ngược dòng suối. Vậy xin nhà nghiên cứu hãy chỉ giúp chúng tôi ý nghĩa của việc này là như thế nào? Thứ năm, nếu nói ngày xưa Đức Phật ngồi thiền thành đạo, cớ sao Lục Tổ Huệ Năng thấy ai ngồi thiền liền cho ăn gậy, còn Tổ Bồ Đề Đạt Ma ví ngồi thiền thành Phật giống như là mài ngói để thành gương soi? Thứ sáu, trong kinh có nói một bước đến đất Như Lai. Vậy xin hỏi nhà nghiên cứu Hoàng Quảng, đất Như Lai là đất nào? Nó ở đâu? Làm sao mà một bước đến đất đó? Thứ bảy, trong kinh Diệu Pháp Liên Hoa, Đức Phật có dạy tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Đồng nghĩa chúng tôi và nhà nghiên cứu Hoàng Quảng đều có Phật tánh. Vậy xin hỏi nhà nghiên cứu Hoàng Quảng, Phật tánh của nhà nghiên cứu Hoàng Quảng nói ra làm sao? Làm sao để nhận ra Phật tánh đó? Số 8, trong kinh Kim Cang, Đức Phật có dạy dược dĩ sắc kiến ngã, dĩ âm thanh cầu ngã, thị nhân hành tà đạo, bất năng kiến Như Lai. Xin nhà nghiên cứu Hoàng Quảng giải thích giúp 4 câu này. Thứ 9, Tổ Bồ Đề Đạt Ma có nói 4 câu bất lập dân tự, giáo ngoại biệt truyền, trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật. Xin nhà nghiên cứu Hoàng Quảng từ bi giải thích rõ giúp chúng tôi 4 câu nói này. Thứ 10, khi Đức Phật đản sanh có nói thiên thượng thiên hạ di ngã độc tôn. Xin nhà nghiên cứu Hoàng Quảng giải thích giúp chữ ngã trong câu nói này của Ngài là muốn đề cập đến cái gì? Thứ 11, trong kinh có nói đến cụm từ tam giới và tam thiên đại thiên thế giới. Vậy xin nhà nghiên cứu Hoàng Quảng chỉ rõ giúp chúng tôi hiểu xem cấu trúc của một tam giới ra làm sao và tam thiên đại thiên thế giới là như thế nào? Nó ở đâu? Thứ 12, xin nhà nghiên cứu Hoàng Quảng cho chúng tôi biết được quá trình hình thành trái đất là như thế nào? Thứ 13, trong kinh Pháp Bảo Đàn, Lục Tổ Huệ Năng có dạy thiền tông ra đời phá tà tông. Vậy xin hỏi nhà nghiên cứu Hoàng Quảng, chứ tà tông là tông nào? Rồi chánh tông là tông nào? Thứ 14, trong kinh Thủ Lâm Nghiêm, Đức Phật 7 lần chỉ ra tánh thấy và tánh nghe cho Ngài A Nan. Thế mà Ngài không nhận ra. Chắc hẳn nhà nghiên cứu Hoàng Quảng đã nhận ra được tánh thấy và tánh nghe này. Vậy xin ông từ bi chỉ dạy cho tánh thấy và tánh nghe này của chúng tôi được không? Thứ 15, trong Bát Nhã Tâm Kinh, Đức Phật có dạy Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh này là mẹ sinh ra chư Phật. Vậy xin nhà nghiên cứu Hoàng Quảng vui lòng giải thích cho chúng tôi vì sao Bát Nhã lại là mẹ sinh ra chư Phật. Thứ 16, trong kinh Di Ma Cật có ông cư sĩ Di Ma Cật, tuy ông chỉ là một hàng cư sĩ. Vậy thế tại sao các hàng thượng thủ như Ma Ha Ca Diếp, Mục Kiền Liên, Xá Lợi Phất, Tu Bồ Đề, Ca Chuyên Viên, Bồ Tát Văn Thù, vân vân, tất cả đều sợ
và bị cứng họng khi bị cư sĩ Di Ma Cật hỏi. Vì vậy, họ đều không mảy may dám đến đối chất với cư sĩ Di Ma Cật. Vậy xin nhà nghiên cứu Hồng Quảng tìm tòi và suy nghĩ để giải thích xem cư sĩ Di Ma Cật lấy kiến thức đó ở đâu. Hình ảnh của một cư sĩ mà làm cứng họng hết đối với tất cả đại đệ tử của Đức Phật muốn nói lên điều gì? Câu hỏi thứ 17. Thưa bác, tiến sĩ Phật học Thích Nhật Từ nói trong kinh Duy Ma Cật nói rằng ngài cư sĩ Duy Ma Cật hỏi hóc búa làm các vị tăng sĩ và đại đệ tử của Đức Phật cứng họng là bịa đặt, chứ làm gì có chuyện đó. Những người cứng họng là những cư sĩ nam và cư sĩ nữ, chứ không phải các vị tu sĩ. Xin bác cho ý kiến ạ. Bây giờ ông nói tàn bạo, bây giờ tôi nói là tôi là cư sĩ đó. Ông dám không? Dám lại nói chuyện tôi không? Có ai cứng họng? Ông và mời luôn tất cả bao nhiêu tiến sĩ ở đây, tôi khóa họng hết mấy ông tiến sĩ này nè. Đó, tôi là cư sĩ đó, tôi dám nói đó. Tôi thấy ông Di Ma Cật đó. Di Ma Cật hồi đó là mấy ông đệ tử ông Phật sợ ông Di Ma Cật. Bây giờ nè mấy ông tiến sĩ bây giờ sợ ông Nguyễn Nhân á. Tôi dám tuyên bố không sợ, cứ lên chùa hàng tuần lên đi, bao nhiêu tiến sĩ cũng được. Thứ 17. Trong kinh Tứ Thập Nhị Chương, Đức Phật có dạy cúng dường 1000 vị Phật không bằng cúng dường một vị đạo nhân vô tu vô chứng. Vậy xin nhờ nhà nghiên cứu Hồng Quảng cho biết vị đạo nhân vô tu vô chứng này là vị nào, làm sao để cúng dường cho vị ấy? Thứ 18. Ngày xưa thời của Đức Phật chưa có micro. Vậy bằng cách nào mà Đức Phật giảng pháp cho hàng ngàn đệ tử ngồi ở dưới nghe được? Vậy xin nhà nghiên cứu Hồng Quảng từ bi giải thích cho chúng tôi được hiểu thuận lý và khoa học ở chỗ này. Thứ 19. Người ta nói đạo Phật là đạo giác ngộ. Vậy chứ xin nhà nghiên cứu giải thích giúp chúng tôi giác ngộ là giác cái gì? Và cái gì giác? 20. Ngày nay quý thầy giảng rất nhiều về đạo Phật. Vậy chứ xin hỏi nhà nghiên cứu Hồng Quảng, chữ Phật này có nghĩa là gì? 21. Nguồn gốc chùa Đồng trên núi Yên Tử, Quảng Ninh có từ khi nào? Ai xây dựng nên và xây để làm gì? 22. Lý do gì các chùa ở miền Bắc xưa toàn thờ tượng Phật cầm cành hoa sen? Họ tu theo pháp môn nào mà thờ tượng Phật cầm cành hoa sen? Xin nhà nghiên cứu Hồng Quảng giải thích giúp. Thứ 23. Lý do gì các chùa ở Việt Nam đa số điện tổ đều thờ tổ Bồ Đề Đạt Ma? Vậy xin nhà nghiên cứu giải thích giúp cách tu của vị tổ này như thế nào? Thứ 24. Trong 3 lần tổ chức đại lễ Vesak ở Việt Nam, ở tiết mục nào nói lên tinh hoa của đạo Phật? Thứ 25. Lý do gì ngày nay mỗi thầy dạy mỗi kiểu mà không thầy nào dạy giống thầy nào? Thứ 26. Trên mạng hiện nay xuất hiện tràn lan hai từ tà đạo. Vậy xin nhà nghiên cứu Hồng Quảng thử phân tích giúp chúng tôi chữ này có nghĩa là gì? Ai đang làm việc tà đạo này? Vân vân. Trên đây là 26 câu hỏi chúng tôi thắc mắc, mong muốn nhà nghiên cứu Hồng Quảng trả lời và gửi email cho chúng tôi. Địa chỉ email của chúng tôi là raoraonguyen@gmail.com. Chúng tôi xin nói cho nhà nghiên cứu Hồng Quảng rõ, khi nào mà nhà nghiên cứu trả lời cho chúng tôi và quý vị ở đây được thông rõ 26 câu hỏi trên thì mới nên đến gặp soạn giả Nguyễn Nhân và ban quản trị chùa Thiền Tông Tân Diệu để đối chất về tinh hoa của đạo Phật. Vì sao vậy? Vì 26 câu hỏi trên chỉ là một phần nhỏ trong số những gì được gọi là tinh hoa của đạo Phật để lại, được xếp vào hàng rào của sân thiền học mà thôi, chứ chưa được vào nhà thiền. Hơn nữa, việc đối chất trực tiếp giữa hai bên nếu có là hỏi phải đáp liền, không phải suy nghĩ một mảy may nào, mà phải trả lời sao cho thật thuận lý, chứ không phải ngồi đó mà trích lục trong kinh điển rồi suy luận ra để nói đâu.
Điều này trong kinh gọi là biện tài vô ngại đó. Thưa nhà nghiên cứu Hằng Quảng,